Ôi trời ơi, nhiều cỏ quá các bạn ạ. Chỗ đi nhiều cỏ. Rất nhiều cỏ. Mình tranh thủ đi nhổ cỏ các bạn nhé. Rất nhiều cỏ luôn. Ui giời, nhiều cỏ quá. Mình sẽ nhổ cây mùng tơi để cấy thêm vào cái này các bạn. Đấy. Bên này rất nhiều mùng tơi nhá. Chúng ta cấy thêm vào đây.